Trong video này, tôi sẽ kể cho bạn nghe câu chuyện làm thế nào Warren Buffett trở thành nhà đầu tư thành công nhất thế giới với số tài sản hơn 80 tỷ đô la Mỹ tới năm 2019. Câu chuyện về cuộc đời ông đã truyền cảm hứng cho tất cả những ai đã và đang theo đuổi đầu tư. Từ người mới bắt đầu cho đến những người đã dày dặn kinh nghiệm, họ đều muốn trở thành giống như ông ấy. Vậy Warren Buffett là ai? Chúng ta sẽ tìm hiểu về người đàn ông được mệnh danh là nhà tiên tri xứ Omaha này và cách mà ông kiếm được số tài sản 80 tỷ đô la Mỹ ngay bây giờ nhé. Đây là VN Investor, kênh kiến thức về thông tin đầu tư tài chính chứng khoán. Áp dụng các nguyên tắc và suy nghĩ của các tỷ phú chứng khoán, tôi đã quản lý danh mục chứng khoán có hiệu quả vượt trội so với thị trường. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ ngay với bạn những thông tin thú vị này. Hãy đăng ký kênh của VN Investor và xem tiếp nhé. Warren Buffett sinh năm 1930 tại Omaha, Nebraska, Mỹ. Đây là thời kỳ nước Mỹ đang phải chịu một cuộc đại suy thoái và Warren Buffett học được cách quý trọng đồng tiền từ rất sớm. $25, ông đã thỏa thuận với Frank Erico, một chủ tiệm hớt tóc, để đặt chiếc máy ở phía sau cho khách chơi trong lúc chờ đợi. Và chiếc máy ngay lập tức thành công, mang về $4 cho ông chỉ trong đêm đầu tiên. Thay vì xài hết số tiền kiếm được, ông đã tái đầu tư số tiền đó vào nhiều chiếc máy hơn. Trong vài tháng, Warren Buffett đã trở thành vua pinball với vài chiếc máy được đặt tại những tiệm hớt tóc trong khắp thị trấn ông ở. Ông bán mảng kinh doanh này với giá $5.000 sau một năm, tương đương với $53.000 vào thời điểm hiện nay. Lúc đó ông chưa tới 20 tuổi. Mảng kinh doanh này đã dạy ông 3 bài học quan trọng trong kinh doanh. Sự thuận tiện sẽ mang lại nhiều lợi nhuận. Địa điểm kinh doanh là điều rất quan trọng và biên lợi nhuận sẽ quyết định khả năng mở rộng quy mô kinh doanh của bạn. Sau khi tốt nghiệp phổ thông, ông sử dụng tiền kiếm được từ trang trại để tự trả học phí cho mình tại trường đại học Nebraska, nơi ông tốt nghiệp với bằng cử nhân khoa học. Bị từ chối bởi trường kinh tế Harvard nổi tiếng, ông đã không nản lòng và tiếp tục đăng ký vào trường kinh tế Columbia, nơi mà nhà đầu tư huyền thoại Benjamin Graham đang giảng dạy. Khi ông rời New York để theo học trường kinh tế, với tính tiết kiệm của mình, ông thường chọn những phòng ở miễn phí trong khu vực chuyên cho sinh viên. Sau khi tốt nghiệp trường Columbia, ông quay lại Omaha để dạy về đầu tư tại trường Nebraska. Tại đây, ông theo học một khóa huấn luyện nói trước công chúng của Dale Carnegie, tác giả của cuốn Đắc Nhân Tâm nổi tiếng, để khắc phục nỗi sợ hãi khi phải nói chuyện trước đám đông. Năm 1954, người thầy cũ Benjamin Graham đã đề nghị Warren Buffett làm công việc đầu tư và phân tích chứng khoán cùng ông. Nhờ vào việc làm việc chăm chỉ không ngừng nghỉ và đam mê về đầu tư, Warren Buffett đã đạt kết quả rất tốt. Số tiền tiết kiệm của Warren Buffett lúc này đã là $174.000, tương đương với khoảng $1,5 triệu bây giờ. Vào năm 1956, Benjamin Graham quyết định nghỉ hưu và Warren Buffett quay trở về quê hương Omaha.
Ông đã mua được căn nhà đầu tiên cho gia đình với giá lúc đó là 31.500 đô la. Ông đã dành hầu hết thời gian của mình cho việc đầu tư, bán hàng và phân tích chứng khoán. Cũng vào năm 1956, ông đã thành lập ra liên doanh Warren Buffett với gia đình và bạn bè thân quen. Liên doanh đầu tiên của ông lúc đó có 7 người và có tổng số tiền là 105.000 đô la. Ông đóng góp 100 đô la trong số này. Ông cam kết với mọi người với số lãi hàng năm là 6%. Nếu liên doanh lãi hơn số này thì ông hưởng 25% lợi nhuận vượt mức và liên doanh giữ lại 75% lợi nhuận vượt mức. Ông sẽ tái đầu tư khoản phí thu được từ việc quản lý liên doanh và tăng tỷ lệ của mình trong liên doanh. Kết quả thật ấn tượng, trong 5 năm từ năm 1957 tới năm 1961, khi chỉ số Dow Jones tăng 75%, thì lợi nhuận của danh mục do ông quản lý tăng 251%. Tới năm 1962, ông kiếm được 1 triệu đô đầu tiên nhờ vào kết quả vượt trội của liên doanh này. Cuộc đầu tư tệ nhất của ông mà ông từng thừa nhận là vào công ty Berkshire Hathaway năm 1964. Trước đó, công ty này là một công ty thành công trong lĩnh vực dệt may. Do sự sụt giảm của việc buôn bán vải vào Thế chiến thứ nhất, tài chính của công ty bắt đầu đi xuống. Ông nhận ra rằng giá cổ phiếu sẽ tăng đáng kể nếu như nhà máy chịu đóng cửa đi một khu sản xuất không hiệu quả. Năm 1962, Warren Buffett đầu tư rất nhiều vào công ty này với hy vọng thu được lợi nhuận trong thời gian ngắn. Ông tác động mạnh mẽ tới đội ngũ lãnh đạo, phương án kinh doanh của nhà máy, nhưng kết quả vẫn tiếp tục đi xuống. Tới năm 1966, CEO của công ty là Stanton đã đề nghị mua lại cổ phần của ông với giá 11.5 đô một cổ phần và ông đồng ý. 2 tuần sau đó, khi ông nhận được bản đề nghị bằng giấy, ông lại nhận ra rằng giá của cổ phần đã bị giảm xuống còn 11,37 đô một cổ phần. Vô cùng tức giận, thay vì bán cổ phần của mình với giá giảm đi một chút, ông đã quyết định mua thêm nhiều cổ phần hơn để chiếm quyền kiểm soát công ty và ngay sau đó sa thải Stanton. Tuy nhiên điều này đã khiến ông phải điều hành một nhà máy vải đang trên đà đi xuống. Vì vậy, trong khi điều hành nhà máy vải, năm 1967, ông bắt đầu đầu tư tiền của công ty vào ngành bảo hiểm và truyền thông. Sau cùng, ông cũng đã phải đóng cửa toàn bộ khu nhà máy vải của công ty và tập trung chủ yếu vào đầu tư, bảo hiểm, tiện ích và năng lượng. Năm 2010, ông đã thừa nhận rằng nếu số tiền đầu tư vào nhà máy vải này lúc đó được ông sử dụng đầu tư trực tiếp vào các công ty tốt thì đã tạo ra khoảng 200 tỷ đô la cho tới thời điểm hiện tại. Từ khi chuyển hướng, công ty thoát khỏi hoạt động kinh doanh thua lỗ và sở hữu những doanh nghiệp an ninh làm ra. Chỉ trong vài năm, ông đã biến Berkshire Hathaway từ trên đà thất bại trở thành một công ty vô cùng thành công. Khác xa với ngành sản xuất vải trước kia, giờ công ty là một holding chuyên đầu tư vào những doanh nghiệp khác. Công ty Berkshire Hathaway ngày nay sở hữu danh mục với hơn 1.000 doanh nghiệp với khối tài sản lên tới hơn 700 tỷ đô. Còn Warren Buffett, tới năm 1960, khi 30 tuổi, ông đã đạt được giấc mơ của mình là trở thành triệu phú đô la, sớm hơn 5 năm so với kế hoạch ban đầu. Tới khi 50 tuổi, ông bắt đầu có được 100 triệu đô la đầu tiên khi kinh tế Mỹ ổn định và việc đầu tư của ông vô cùng thành công. Và Warren Buffett trở thành tỷ phú đô la vào năm 1986 khi ông 56 tuổi. Tài sản của ông tiếp tục gia tăng nhanh chóng cho tới năm 2019 thì Warren Buffett đang sở hữu 80 tỷ đô. Có tới hơn 99% số tài sản của ông tới sau khi ông hơn 50 tuổi. Và tới năm 2019 khi đã 89 tuổi, ông vẫn còn tiếp tục công việc đầu tư vô cùng minh mẫn. Số tài sản thực sự của ông thực ra còn nhiều hơn thế vì ông đã cho đi các dự án từ thiện 185 triệu cổ phần của Berkshire Hathaway. Số cổ phần này trị giá tới 28,3 tỷ đô. Năm 2006, ông đã quyết định cho đi 85% số tài sản của mình cho các quỹ từ thiện. Là một tấm gương về cuộc sống giản dị, ông vẫn sống trong căn nhà đầu tiên 5 phòng ngủ mua từ năm 1956 tại Omaha. Bản thân là một người đi lên từ giai đoạn khó khăn, Warren Buffett là một câu chuyện thành công về kinh doanh và là một người hùng của thị trường tự do. Ông đã dũng cảm chọn nhiều hướng kinh doanh để làm ra tiền và đầu tư chúng một cách khôn ngoan ngay sau đó. Vậy còn bạn thì sao? Bạn có sinh ra trong một gia đình nghèo như Warren Buffett hay không? Bạn có thử sức trong nhiều mảng kinh doanh khác nhau như ông để học hỏi được sự khôn ngoan khi xây dựng khối tài sản cho mình hay không? Và bạn nghĩ sao về việc cho chúng đi khi đạt được mục tiêu của mình? Hãy cho tôi biết ý kiến của bạn bằng cách để lại comment nhanh dưới đây. Và nếu bạn thích video này thì hãy like và share để nhận lại được nhiều giá trị hơn nhé.